Bạn đang nghe chuyện tại Mèo Audio. Chúc các bạn có những phút giây thư giãn. Đừng quên bấm like và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video mới nhất nhé. Tôi tỉnh dậy trong vai vợ của kẻ thù cũ. Tôi tỉnh lại trong mùi thuốc sát trùng, trần nhà trắng đến mức chói mắt, khiến đầu óc trống rỗng như vừa bị ai đó xóa sạch. Không phải kiểu không nhớ hôm qua ăn gì, mà là không nhớ mình là ai. Tôi hoảng loạn ngồi bật dậy, tim đập dồn dập, trên cổ tay còn hằn vết kim truyền, đau âm ỉ, cảm giác sợ hãi như nước lạnh tràn qua lồng ngực. Tôi lục tung trí nhớ, nhưng trong đầu chỉ là một khoảng tối rỗng, không tên, không tuổi, không quá khứ. Bàn tay run rẩy với lấy chiếc điện thoại đặt bên giường, mở khóa. Danh bạ hiện ra không nhiều, nhưng ánh mắt tôi lập tức bị hút chặt vào một cái tên được ghim ở đầu. Chồng, không họ, không tên, chỉ một chữ ngắn gọn đến mức kiêu ngạo. Tôi nhìn chằm chằm 3 giây, rồi nuốt nước bọt, bấm gọi. Chuông vang lên, từng tiếng gõ thẳng vào tim tôi. Alo. Giọng đàn ông trầm thấp, hơi khàn, không mang theo chút dịu dàng nào. Nhưng chỉ một chữ ấy thôi, tim tôi đã đập lệch một nhịp. Xê chồng ơi, tôi không hiểu sao mình lại gọi như vậy, cổ họng nghẹn lại, giọng mềm đi một cách bản năng. Em đang ở bệnh viện, em không nhớ gì cả. Đầu dây bên kia im lặng. Lâu đến mức tôi tưởng cuộc gọi đã bị ngắt. Em nói cái gì? Giọng anh ta thấp hơn, như đè sát tai tôi qua điện thoại. Em mất trí nhớ rồi. Tôi cắn môi, nước mắt tự nhiên trào ra. Em sợ lắm. Một khoảng lặng nữa. Ở yên đó, anh nói, đừng đi đâu. Cuộc gọi kết thúc gọn gàng, không một câu an ủi. Nhưng kỳ lạ là tôi lại thấy yên tâm. Người đàn ông đến rất nhanh. Cửa phòng bệnh mở ra, và trong khoảnh khắc ấy, tôi quên mất cách thở. Anh cao, dáng người thẳng, vai rộng, áo sơ mi đen ôm sát thân trên, cổ áo mở 2 nút để lộ xương quai xanh sắc nét, gương mặt lạnh lùng, đường nét sâu, đôi mắt tối màu như không phản chiếu ánh đèn. Ánh nhìn của anh rơi lên tôi. Không phải kiểu lo lắng vồ vập, cũng không phải xa lạ, mà là đánh giá. Tôi bỗng thấy mình giống như một món đồ thất lạc vừa được tìm lại. Em không nhớ thật sao? Anh đứng cạnh giường, cúi xuống, khoảng cách gần đến mức tôi ngửi được mùi nước hoa nhàn nhạt pha lẫn mùi thuốc lá trên người anh. Tôi gật đầu. Anh nhìn tôi thêm vài giây, rồi đưa tay ra. Bàn tay anh lớn, các đốt ngón rõ ràng. Khi anh chạm vào cổ tay tôi, nhiệt độ cơ thể cao hơn tôi tưởng. Tôi giật mình khẽ rụt lại, nhưng anh đã nắm chặt. Nhìn anh nói. Tôi ngẩng lên. Ánh mắt anh khóa chặt tôi, sâu và tối, như muốn lôi cả linh hồn tôi ra soi xét. Nhớ kỹ, giọng anh thấp và chậm, anh là chồng em. Một câu nói, không nghi vấn, không do dự. Tim tôi đập mạnh đến mức tai ong ong. Chồng, tôi thử lặp lại, cảm giác từ ngữ ấy lăn trên đầu lưỡi vừa lạ vừa ngọt. Khóe môi anh khẽ nhếch lên, nhưng không phải nụ cười. Tôi xuất viện sau đó 2 ngày. Suốt thời gian ấy, anh ngày nào cũng đến, đúng giờ, không sớm không muộn, không nói nhiều, nhưng luôn ở đó, đút tôi uống thuốc, điều chỉnh gối, đắp chăn khi tôi ngủ. Sự chăm sóc lạnh lẽo nhưng tỉ mỉ khiến tôi dần phụ thuộc. Ngày về nhà, tôi được anh đưa lên xe. Khi thắt dây an toàn, anh cúi người qua, ngón tay vô tình lướt qua ngực tôi, chỉ một cái chạm rất nhẹ, nhưng da đầu tôi tê dại, hơi thở khựng lại. Anh khựng một giây. Ánh mắt tối xuống. Em nhạy cảm như vậy từ bao giờ? Anh hỏi, giọng thấp sát tai tôi. Tôi đỏ mặt, không biết trả lời thế nào. Xe lăn bánh. Căn nhà anh đưa tôi về rộng lớn, tối giản, lạnh lẽo như khách sạn cao cấp, không có ảnh chung, không có đồ dùng của phụ nữ, không có dấu vết vợ chồng. Tôi bỗng thấy bất an. Chồng ơi, tôi kéo nhẹ tay áo anh. Em, trước kia sống ở đây sao? Anh cúi đầu nhìn tôi, rất lâu. Bây giờ em sống ở đây, anh nói. Tối hôm đó, tôi ngủ trên chiếc giường rộng đến mức lạc lõng. Trong cơn mơ màng, tôi cảm nhận được tấm đệm lún xuống. Một cánh tay vòng qua eo tôi, kéo tôi sát vào lồng ngực rắn chắc phía sau, hơi thở nóng phả lên gáy. Ngủ đi, giọng anh trầm và thấp, như thì thầm, như mệnh lệnh. Anh ở đây. Tôi không thấy sợ, chỉ thấy tim mình đập nhanh một cách nguy hiểm. Tôi tỉnh dậy trong cảm giác bị bao bọc. Không phải chăn, là người. Một cánh tay vắt ngang eo tôi, lực vừa đủ để tôi không nhúc nhích được, nhưng cũng không đau. Lưng tôi áp sát vào lồng ngực phía sau, cứng rắn và ấm. Hơi thở trầm thấp phả đều lên gáy, mỗi lần như vậy da tôi lại nổi gai. Tôi mở mắt, tim đập loạn. Đêm qua, tôi ngủ một mình, tôi nhớ rất rõ. Nhưng người phía sau dường như không định cho tôi có thời gian suy nghĩ. Dậy rồi, giọng anh khàn khàn vì mới ngủ dậy, thấp sát tai tôi. Tôi cứng người. Chồng, từ xưng hô ấy tuột khỏi miệng một cách tự nhiên đến mức chính tôi cũng giật mình. Anh, sao lại ở đây? Cánh tay siết nhẹ lại. Đây là phòng của chúng ta.
Anh nói, rất chậm. Em quên rồi. Tôi cắn môi. Trong đầu không hề có ký ức phản bác câu nói ấy, nhưng cơ thể tôi lại phản ứng trước sự gần gũi này một cách quá rõ ràng. Tim đập nhanh, sống lưng nóng lên, cả người căng thẳng như dây đàn. Tôi thử xoay người, không xoay được. Anh cúi đầu, mũi chạm nhẹ vào tóc tôi, hít một hơi rất khẽ. Chỉ một động tác đó thôi mà tôi thấy cổ họng khô rát. Đừng cử động, anh nói. Buổi sáng em hay đá chăn. Tôi đỏ bừng mặt. Em xin lỗi. Một tiếng cười rất khẽ bật ra sau lưng tôi. Không hẳn là vui, giống như một thứ cảm xúc bị kìm nén quá lâu. Không cần xin lỗi, anh thì thầm. Anh quen rồi. Bữa sáng diễn ra trong im lặng. Anh ngồi đối diện tôi, áo sơ mi sắn tay đến khuỷu, vừa đọc tin tức vừa uống cà phê. Tôi thì lóng ngóng với bát cháo, cảm giác như mình là người ngoài bị lạc vào cuộc sống của anh. Em ăn ít vậy. Anh đặt tách xuống, nhìn tôi. Em không đói lắm. Không được. Anh đứng dậy, đi tới sau lưng tôi, một tay đặt lên vai tôi, cúi xuống. Ăn hết. Giọng nói sát tai, bàn tay nặng vừa đủ để tôi không thể từ chối. Tôi gật đầu, tim đập thình thịch, ngoan ngoãn ăn tiếp. Khi tôi đứng lên dọn bát, chuông cửa vang lên. Một người phụ nữ trẻ bước vào, ăn mặc thanh lịch, nụ cười tươi. Anh về rồi à? Cô ta nhìn thẳng vào anh, giọng thân quen. Tôi đứng sững. Cô là, tôi còn chưa kịp nói hết câu, cánh tay anh đã vòng qua eo tôi, kéo sát lại. Vợ tôi, anh nói thay tôi, giọng lạnh và dứt khoát. Người phụ nữ kia khựng lại trong một giây rất ngắn. Vợ, cô ta lặp lại, ánh mắt lướt nhanh qua tôi, dừng ở bàn tay đang đặt trên eo tôi. Tôi cảm nhận rất rõ lực tay anh tăng lên, như một lời cảnh cáo không lời. Em ấy vừa xuất viện, anh nói tiếp, không tiện tiếp khách. Không ai hỏi tôi có tiện hay không. Người phụ nữ cười gượng, nói vài câu xã giao rồi rời đi. Cửa vừa đóng lại, tôi lập tức quay sang anh. Cô ấy là ai? Anh cúi đầu nhìn tôi, ánh mắt tối đi. Không quan trọng, anh nói, em chỉ cần nhớ một chuyện. Chuyện gì? Ngón tay anh nâng cằm tôi lên, buộc tôi nhìn thẳng vào anh. Khoảng cách quá gần, hơi thở quyện vào nhau. Ở đây, anh nói chậm rãi, em là của anh. Tim tôi đập mạnh đến mức đau nhói. Tôi không biết vì sao, nhưng tôi không phản kháng. Chỉ thấy một cảm giác nguy hiểm ngọt ngào lan ra từ lồng ngực, như thể tôi đang bước vào một nơi không nên bước, nhưng lại không muốn quay đầu. Tôi phát hiện ra chuyện đó vào buổi chiều ngày thứ 3 sống ở đây. Điện thoại của tôi không còn riêng tư. Tôi đang ngồi trên sofa, lướt xem mấy bức ảnh cũ trong máy với hy vọng mong manh rằng ký ức sẽ tự bò ra từ đâu đó. Nhưng ảnh rất ít, chủ yếu là phong cảnh, vài món ăn, không có gương mặt thân quen nào. Quá sạch sẽ. Sạch đến mức đáng ngờ. Em tìm gì à? Giọng anh vang lên ngay phía sau, khiến tôi giật mình. Tôi quay đầu lại, tim đập mạnh. Em chỉ xem điện thoại thôi. Tôi giơ máy lên. Em muốn nhớ lại chút gì đó. Anh không nói gì, chỉ đưa tay ra. Đưa anh, hả? Tôi ngơ ngác. Điện thoại, anh nhắc lại, giọng bình thản nhưng không phải hỏi. Tôi do dự một giây, rồi vẫn đưa cho anh. Không hiểu vì sao, tôi luôn có cảm giác không nên cãi lời anh, dù lý trí thì gào lên rằng điều này không bình thường. Anh mở máy, thao tác rất nhanh, quen thuộc đến mức như thể đã làm chuyện này hàng trăm lần. Tôi nhìn chằm chằm vào màn hình. Anh đang làm gì vậy? Dọn rác. Anh đáp. Rác. Anh ngẩng lên nhìn tôi, ánh mắt tối lại một chút. Những thứ không cần thiết. Tôi còn chưa kịp hỏi thêm, anh đã tắt máy, đặt điện thoại lại vào tay tôi. Sau này nếu có số lạ gọi tới, anh nói, không cần nghe. Nhỡ đâu là người quen của em thì sao? Anh cúi người xuống, hai tay chống lên thành sofa, nhốt tôi giữa anh và lưng ghế. Khoảng cách gần đến mức tôi phải ngửa cổ mới nhìn được mặt anh. Người quen của em. Anh nhấn từng chữ. Anh đều biết. Tôi nuốt nước bọt. Vậy, anh quen em lâu chưa? Tôi hỏi, giọng nhỏ đi. Ánh mắt anh lướt qua môi tôi một thoáng rất nhanh. Đủ lâu để biết em không thích bị làm phiền. Tôi không biết đó là câu trả lời hay né tránh. Buổi tối, anh đưa tôi ra ngoài ăn. Nhà hàng nằm trên tầng cao, ánh đèn vàng ấm áp, nhạc nhẹ. Tôi mặc chiếc váy anh chọn, váy ôm sát hơn tôi tưởng, cổ hơi trễ, mỗi khi cúi xuống là tôi có thể cảm nhận ánh mắt anh dừng lại quá lâu. Anh nhìn gì vậy? Tôi khẽ hỏi. Nhìn vợ mình, anh đáp rất tự nhiên. Tôi đỏ mặt. Ngay lúc đó, một người đàn ông từ bàn bên cạnh đứng dậy, tiến lại gần. Xin lỗi, anh ta cười lịch sự. Tôi thấy cô quen lắm. Tôi ngẩng lên, tim đập thình thịch. Anh là... Chưa kịp nói hết câu, một bàn tay đã đặt lên lưng ghế tôi, ngay sau eo. Cô ấy không quen anh. Giọng anh lạnh hẳn đi. Anh nhận nhầm người rồi. Người đàn ông kia khựng lại. Tôi chỉ. Đi.
Anh ngắt lời. Không to tiếng, không gắt gỏng, nhưng đủ sắc để khiến người ta biết nên dừng ở đâu. Khi người kia rời đi, tôi mới thở ra. Anh làm em giật mình, tôi nói. Anh không thích người khác nhìn em, anh đáp, thản nhiên như nói về thời tiết. Chỉ nhìn thôi mà. Anh quay sang, ánh mắt tối sẫm. Chỉ cần nhìn, anh nói, cũng là quá nhiều. Tối đó, khi về nhà, tôi vào phòng tắm trước. Nước nóng dội xuống, hơi nước bốc lên mờ mịt. Tôi chống tay lên tường, nhắm mắt, cố sắp xếp lại những cảm xúc hỗn loạn trong lòng. Cánh cửa phòng tắm bỗng mở ra. Tôi giật mình quay lại. Anh đứng đó, tay đặt lên tay nắm cửa, ánh mắt trầm xuống khi nhìn thấy tôi trong lớp hơi nước mờ. Anh vào đây làm gì? Tôi vội kéo khăn che trước ngực. Anh nhìn tôi vài giây, ánh mắt như lướt qua từng đường cong bị che khuất. Em quên khóa cửa, anh nói. Không khí bỗng trở nên đặc quánh. Lần sau nhớ khóa. Anh quay đi, nhưng trước khi đóng cửa lại, anh dừng một nhịp. Anh không chắc mình có thể quay đi lần nữa. Cửa khép lại. Tôi đứng chết lặng dưới làn nước nóng, tim đập nhanh đến mức choáng váng. Đêm đó, tôi nhận được một tin nhắn. Số lạ, chỉ vỏn vẹn một câu. Cuối cùng cậu cũng biến mất rồi. Tôi còn chưa kịp phản ứng, điện thoại đã bị rút khỏi tay. Anh đứng đó, ánh mắt lạnh lẽo. Anh đã nói rồi. Anh nhìn tôi. Số lạ không cần xem. Nhưng, anh cúi xuống, trán chạm trán tôi, giọng thấp và chậm. Em càng ít nhớ lại. Anh nói, em sẽ càng an toàn. Tim tôi thắt lại. Lần đầu tiên, tôi cảm thấy sợ, người đàn ông mà mình đang gọi là chồng. Tôi không ngủ được. Câu nói của anh cứ lặp đi lặp lại trong đầu tôi, như một vòng lặp không có nút dừng. Em càng ít nhớ lại, em sẽ càng an toàn. An toàn, khỏi cái gì? Tôi ngồi dậy, với lấy điện thoại đặt trên tủ đầu giường. Màn hình tối om, không có tin nhắn, không có thông báo, như thể câu chữ kia chỉ là ảo giác. Nhưng cảm giác lạnh sống lưng thì không. Tôi vừa bước ra khỏi phòng thì nghe thấy tiếng nói chuyện vọng lên từ phòng khách. Giọng đàn ông quen thuộc, trầm và thấp. Và một giọng nữ khác, gấp gáp, cố kìm nén. Anh còn định giấu cô ấy đến bao giờ? Tôi đứng khựng lại ở đầu cầu thang, tim đập dồn dập. Đến khi nào đủ? Anh đáp. Anh điên rồi sao? Giọng người phụ nữ run lên. Cô ấy không phải vợ anh không có quyền. Quyền? Anh cười nhạt. Người duy nhất từng có quyền rời đi là cô ấy, nhưng bây giờ thì không. Tôi siết chặt tay vịn cầu thang, ngón tay lạnh toát. Anh đang lợi dụng việc cô ấy mất trí nhớ. Người kia nói, nếu cô ấy nhớ lại thì sao? Giọng anh hạ thấp, lạnh hẳn. Cô ấy sẽ chạy về với người đàn ông khác. Người phụ nữ im lặng. Tôi bước thêm một bước, sàn gỗ kêu khẽ. Cả hai đồng loạt quay đầu. Ánh mắt anh chạm vào tôi, chỉ một giây, nhưng đủ để tôi thấy trong đó lóe lên thứ gì đó rất giống sợ hãi. Em dậy rồi. Anh bước nhanh về phía tôi, giọng dịu xuống như chưa từng có cuộc đối thoại kia. Sao không ngủ thêm? Người phụ nữ kia nhìn tôi chằm chằm. Cậu, cô ta hít sâu. Cậu còn nhớ tớ không? Tôi lắc đầu. Tôi xin lỗi, tôi nói thật. Cô là ai? Cô ta cười, nhưng mắt đỏ hoe. Tớ là Lâm Vũ, cô ta nói. Bạn thân nhất của cậu. Không khí đông cứng. Em mệt rồi. Anh đặt tay lên vai tôi. Để anh đưa em về phòng. Tôi tránh ra. Không, tôi nói, tim đập mạnh đến mức đau ngực. Em muốn nghe. Ánh mắt anh tối hẳn. Em không cần nghe những chuyện này. Em cần. Tôi ngẩng đầu nhìn anh. Nếu không, em không biết mình là ai. Anh nhìn tôi rất lâu, rồi buông tay. Lâm Vũ kéo tôi ngồi xuống sofa. Cô ấy nắm tay tôi, siết chặt, như sợ tôi biến mất. Cậu và anh ta chưa từng kết hôn. Cô ấy nói thẳng. Chưa từng đăng ký, chưa từng tổ chức lễ cưới. Tôi cảm thấy tim mình rơi mạnh xuống. Vậy, anh ấy là ai? Là người cậu từng đính hôn, cô ấy nói, và cũng là người cậu tự tay hủy hôn. Tôi quay sang nhìn anh. Anh đứng đó, lưng thẳng, nét mặt không đổi. Vì sao? Tôi hỏi, giọng khàn đi. Lâm Vũ cắn môi. Vì cậu yêu người khác, cô ấy nói. Vì cậu nói với tất cả mọi người rằng anh ta khiến cậu ngạt thở. Tôi nhắm mắt lại. Ngực đau như bị bóp chặt. Cậu nói anh ta kiểm soát quá mức. Lâm Vũ tiếp tục, giọng run lên. Cậu bỏ đi ngay trong lễ đính hôn, không quay đầu. Tôi nghe thấy tiếng thở rất nhẹ phía sau. Anh không lên tiếng. Vậy bây giờ, tôi thì thầm, tại sao anh ấy nói em là vợ? Không ai trả lời. Tôi đứng dậy, từng bước tiến về phía anh. Anh nói đi. Tôi ngẩng lên nhìn anh.
Em là vợ anh, từ khi nào? Anh cúi đầu, nhìn tôi rất lâu. Rồi anh đưa tay lên, chạm vào cổ tay tôi, đúng chỗ vết kim truyền ngày đầu tiên. Là từ lúc em tỉnh lại, anh nói. Tim tôi như vỡ ra. Anh biết em mất trí nhớ. Tôi nói, từng chữ rơi xuống rất nặng. Nhưng anh vẫn để em gọi anh là chồng. Ừ, anh để em dựa vào anh. Ừ, anh chạm vào em. Tôi thì thầm, ôm em, ngủ cùng em. Ánh mắt anh tối đến mức tôi không nhìn thấy đáy. Em không đẩy anh ra. Một câu nói khiến tôi câm lặng. Vậy nếu em nhớ lại tất cả, tôi hỏi, anh định làm gì? Anh bước tới, đứng rất gần tôi, gần đến mức tôi phải ngửa đầu. Anh sẽ hỏi lại em. Giọng anh thấp và chậm. Lần này, em còn chạy được không? Không phải đe dọa, là tuyên bố. Sau đêm đó, mọi thứ trong căn nhà này thay đổi. Không ồn ào, không cãi vã, không có một câu xin lỗi hay giải thích. Chỉ là tôi không còn ra ngoài một mình nữa. Buổi sáng, khi tôi vừa đứng dậy khỏi giường, cửa phòng đã mở. Anh đứng đó, áo sơ mi chỉnh tề, ánh mắt trầm xuống khi nhìn tôi. Đi đâu? Anh hỏi. Em muốn ra ban công. Tôi đáp. Anh gật đầu, bước sang một bên nhường đường. Nhưng khi tôi bước ra, anh cũng theo sau, đứng cách tôi nửa bước chân. Không chạm vào, nhưng đủ gần để tôi cảm nhận được sự hiện diện áp sát. Không phải canh giữ, là bao vây. Bữa ăn được chuẩn bị đầy đủ hơn trước. Anh ngồi đối diện tôi, gắp thức ăn vào bát tôi, không hỏi tôi có muốn hay không. Em gầy đi rồi, anh nói. Có sao không? Tôi thử hỏi. Có, anh đáp gọn. Anh không thích. Tôi cúi đầu ăn, che đi ánh mắt thoáng dao động. Trong lòng tôi biết rõ, nếu tôi phản kháng, thứ dịu dàng này sẽ biến mất. Và tôi chưa sẵn sàng đối mặt với phiên bản khác của anh. Buổi chiều, Lâm Vũ gửi tin nhắn. Tôi nhìn chằm chằm vào màn hình rất lâu trước khi trả lời. Tớ ổn. Chỉ 2 chữ. Không phải vì tôi ổn thật, mà vì tôi biết điện thoại này anh sẽ xem. Quả nhiên, chưa đầy 10 phút sau, anh xuất hiện. Em nói mình ổn. Anh đứng sau lưng tôi, đọc đúng 2 chữ trên màn hình. Vậy là đủ. Tôi xoay người lại. Anh không hỏi em có muốn ở đây không sao? Anh cúi xuống, 2 tay chống lên tay vịn ghế, giam tôi trong khoảng trống chật hẹp, khoảng cách gần đến mức mũi tôi chạm vào ngực anh. Anh đang hỏi bằng cách khác. Anh nói, nếu em không muốn, em đã không ở lại. Tim tôi đập lệch một nhịp. Em không có ký ức. Tôi nói nhỏ, em không biết nên đi đâu. Ánh mắt anh khẽ dao động. Một khoảnh khắc rất ngắn. Rồi bàn tay anh đưa lên, vuốt nhẹ sau gáy tôi. Không siết, không giữ, chỉ đặt ở đó, như thể tôi thuộc về đúng vị trí ấy. Vậy thì ở đây, anh nói, cho đến khi em nhớ ra. Tối đó, trời mưa. Tôi đứng trước cửa sổ, nhìn nước mưa trượt dài trên kính, trong lòng trống rỗng. Anh bước tới sau lưng tôi. Không ôm, chỉ đứng rất gần. Em sợ anh sao? Anh hỏi. Tôi không trả lời ngay. Một lúc sau, tôi nói thật nửa vời. Em sợ mình sẽ quen với việc dựa vào anh. Không khí lặng đi, rồi anh cười rất khẽ, tiếng cười thấp đến mức gần như hòa vào tiếng mưa. Anh thì không sợ. Anh nói, anh chờ điều đó. Tôi quay đầu lại. Anh không sợ em nhớ lại rồi ghét anh à? Ánh mắt anh nhìn tôi sâu đến mức khiến tôi không thở nổi. Anh sợ, anh đáp, nhưng anh càng sợ em không còn cần anh nữa. Lần đầu tiên, tôi thấy trong giọng anh có thứ gì đó rất giống mệt mỏi. Đêm đó, tôi chủ động bước sang phía giường anh. Không chạm vào, chỉ đứng đó. Em ngủ không được, tôi nói, anh có thể ở cạnh em không? Ánh mắt anh tối lại. Em chắc chứ? Tôi gật đầu. Anh nằm xuống, quay lưng về phía tôi, giữ một khoảng cách rất nhỏ, nhỏ đến mức chỉ cần tôi cử động là chạm vào. Một lúc sau, tôi chủ động dịch lại gần. Lưng tôi chạm vào ngực anh, hơi thở anh khựng lại, nhưng anh không đẩy tôi ra. Cánh tay anh từ từ vòng qua eo tôi, lần này siết chặt hơn trước, như thể nếu buông ra, tôi sẽ biến mất. Đừng chơi với lửa, anh thì thầm, anh không giỏi kiềm chế. Tôi nhắm mắt. Trong bóng tối, tôi khẽ cong môi, bởi vì anh không biết rằng tôi cũng đang học cách dùng chính sự lệ thuộc này để sống sót. Mọi chuyện bắt đầu từ một cơn đau đầu, không báo trước. Tôi đang đứng trong bếp, cầm ly nước thì đột nhiên thế giới nghiêng hẳn đi. Thái dương đau nhói như bị ai đó dùng đầu ngón tay ấn mạnh, sâu và tàn nhẫn. Ly nước rơi khỏi tay. Chưa kịp chạm đất, tôi đã bị kéo vào một lồng ngực quen thuộc. Em sao vậy? Giọng anh trầm xuống, bàn tay giữ chặt vai tôi. Mùi quen thuộc ập tới, khiến đầu tôi càng đau hơn. Không phải vì dễ chịu,
Mà vì quen, hình ảnh vỡ ra trong đầu tôi như mảnh gương rơi. Một hành lang dài, ánh đèn trắng lạnh, một giọng nói của chính tôi, bình tĩnh đến tàn nhẫn. Chúng ta dừng lại ở đây đi. Tôi bật thở gấp, móng tay vô thức bấu chặt áo anh. Đừng, tôi thì thầm, không biết đang nói với ai. Đừng nhìn em như vậy. Cơ thể anh cứng lại. Em thấy gì? Anh hỏi, giọng thấp đi. Tôi lắc đầu, trán vùi vào ngực anh. Tôi không dám nói, bởi vì trong mảnh ký ức vừa lóe lên kia, ánh mắt của người đàn ông đứng trước mặt tôi, giống hệt ánh mắt anh lúc này. Đen, sâu và bị bỏ rơi. Anh đưa tôi lên phòng nghỉ. Tôi nằm trên giường, chăn kéo cao đến cằm. Anh ngồi cạnh, một tay đặt lên cổ tay tôi, như thể sợ tôi biến mất. Bác sĩ nói đây là phản ứng bình thường. Anh nói, ký ức có thể quay lại từng chút một. Tôi nhìn anh. Anh có muốn em nhớ lại không? Tôi hỏi. Anh im lặng, rất lâu. Có, anh đáp, và cũng không. Không là vì sao? Anh cúi xuống, trán chạm nhẹ lên mu bàn tay tôi. Vì em sẽ nhớ ra, em từng ghét anh đến mức nào. Tim tôi nhói lên, tôi không nói gì nữa. Nhưng trong đầu, mảnh ký ức kia vẫn tiếp tục rạn nứt. Một chiếc nhẫn bị đặt xuống bàn. Tôi nói, em ngạt thở. Tối hôm đó, tôi sốt nhẹ, cả người nóng ran, nhưng tay chân lại lạnh. Anh ở bên cạnh tôi suốt đêm, lau trán, đổi khăn, giữ tôi khi tôi run lên vì mệt. Trong cơn mê man, tôi kéo tay anh lại gần. Đừng đi, tôi nói, giọng yếu ớt. Lúc đó, anh đừng nhìn em như vậy. Anh khựng lại. Lúc nào? Anh hỏi. Tôi mở mắt, nhìn thấy gương mặt anh rất gần, gần đến mức tôi có thể thấy rõ từng vết mệt mỏi bị che giấu sau ánh mắt lạnh lùng ấy. Lúc em nói chia tay, tôi thì thầm. Không khí như đông cứng. Bàn tay anh siết chặt. Em nhớ rồi sao? Tôi lắc đầu. Chưa rõ, tôi nói thật, chỉ là em biết mình đã làm anh đau. Một lúc rất lâu, anh không nói gì. Rồi anh cúi xuống, trán chạm trán tôi, không hôn, chỉ giữ rất gần. Em luôn biết cách làm anh không buông được. Giọng anh khàn đi, ngay cả khi không nhớ gì. Đêm đó, tôi tỉnh dậy giữa khuya. Tôi quay người, vô thức tìm hơi ấm quen thuộc. Bàn tay tôi chạm vào ngực anh. Anh chưa ngủ. Anh chưa ngủ à? Tôi hỏi khẽ. Anh sợ. Anh đáp. Sợ gì? Sợ em tỉnh dậy rồi, không cần anh nữa. Tôi im lặng. Rồi tôi chủ động áp sát lại gần hơn, đầu tựa vào vai anh. Vậy hôm nay, tôi nói, anh cho em mượn anh đi. Cánh tay anh vòng qua lưng tôi, siết chặt. Chỉ hôm nay, anh nói, ngày mai anh không chắc mình còn tỉnh táo để cho mượn không. Tôi nhắm mắt. Trong lòng tôi, những mảnh ký ức tiếp tục rơi. Và tôi biết rất rõ một điều. Khi tôi nhớ lại tất cả, mối quan hệ này sẽ không còn đường lùi. Từ sau cơn sốt, tôi và anh bước vào một trạng thái rất kỳ lạ. Không còn hỏi, không còn trốn tránh, nhưng cũng không nói thẳng. Chúng tôi cùng im lặng và cùng biết. Buổi sáng, tôi tỉnh dậy trước anh. Ánh nắng nhạt tràn qua rèm cửa, rơi lên gương mặt quen thuộc đến mức khiến tôi tim đập khẽ lệch một nhịp. Hàng mi anh rũ xuống, nét mặt lúc ngủ dịu đi, không còn sắc lạnh thường ngày. Tôi nhìn anh rất lâu, rồi đưa tay lên, chạm nhẹ vào vết sẹo mờ gần xương quai xanh. Hình ảnh trong đầu tôi chớp lên. Một buổi tối mưa. Tôi ném áo khoác xuống ghế. Nói rất lạnh, đừng chạm vào em. Ngón tay tôi khựng lại. Anh mở mắt, không bất ngờ, như thể đã tỉnh từ lâu. Em nhớ ra gì rồi? Anh hỏi. Tôi rút tay về, cong môi cười nhạt. Không nhiều, tôi nói, chỉ nhớ là anh từng rất hay giữ em như thế này. Tôi cố ý dịch sát lại gần hơn. Cánh tay anh lập tức vòng qua eo tôi, siết chặt. Em đang thử anh. Giọng anh trầm xuống. Không, tôi ngẩng lên nhìn anh. Em chỉ đang ở cạnh chồng mình. Ánh mắt anh tối sầm. Em biết mình đang làm gì không? Biết, tôi đáp, và anh cũng biết. Khoảng cách giữa chúng tôi chỉ còn hơi thở. Không ai hôn ai, nhưng cũng không ai lùi. Buổi trưa, anh đưa tôi ra ngoài. Không phải nhà hàng, là một phòng trưng bày nghệ thuật vắng người. Trước kia em thích mấy chỗ này, anh nói, giọng bình thản. Tôi đứng trước một bức tranh trừu tượng, những mảng màu chồng chéo, hỗn loạn. Em từng nói gì? Tôi hỏi. Anh đứng sau lưng tôi. Em nói nhìn giống cảm giác bị bóp nghẹt, anh đáp. Tôi khẽ cười. Vậy sao anh vẫn đưa em tới? Vì em hay quay lại những thứ khiến em đau, anh nói. Anh cũng vậy. Tôi quay đầu, khoảng cách rất gần. Bàn tay anh đặt lên eo tôi, đúng vị trí cũ,
quen đến mức đáng sợ. Anh không sợ em nhớ ra rồi bỏ đi à? Tôi hỏi. Anh cúi xuống, môi lướt qua vành tai tôi, không chạm. Anh sợ, anh nói, nhưng anh càng sợ, em nhớ ra mà vẫn quay đầu. Tim tôi đập mạnh. Đây không còn là kiểm soát, đây là đánh cược. Tối đó, tôi chủ động khóa cửa phòng ngủ. Khi anh bước vào, anh dừng lại nhìn tôi. Em chắc chứ? Anh hỏi lần nữa, giống như rất nhiều lần trước. Tôi gật đầu. Đêm nay, tôi nói, em không muốn giả vờ nữa. Ánh mắt anh tối đi. Em nhớ lại rồi. Chưa hết, tôi nói thật, nhưng em nhớ đủ để biết em đang chọn. Anh tiến lại gần, không vội, mỗi bước đều nặng nề, như đang tự kiềm chế. Khi anh chạm vào tôi, lần này không còn là giữ hay bao vây, chỉ là một bàn tay đặt lên lưng tôi, áp sát, ấm và run rất nhẹ. Em có thể dừng lại bất cứ lúc nào, anh nói, giọng khàn hẳn, chỉ cần nói. Tôi ngẩng lên, trán chạm trán anh. Còn anh, tôi hỏi, anh có dừng được không? Anh im lặng, rồi đáp rất khẽ, không. Tôi nhắm mắt, dựa hẳn vào anh. Trong khoảnh khắc đó, tôi biết rất rõ. Chúng tôi không còn là người mất trí và kẻ lợi dụng. Chúng tôi là hai kẻ trưởng thành, cùng bước vào một sai lầm quen thuộc, biết rõ sẽ đau, nhưng vẫn bước tiếp. Tôi nhớ ra vào một buổi sáng rất yên tĩnh, không đau đầu, không choáng váng. Chỉ là khi tôi nhìn thấy chiếc hộp gỗ nhỏ đặt trong ngăn kéo tủ đầu giường. Tôi chưa từng mở nó trước đây. Hoặc đúng hơn, tôi đã mở rồi, nhưng quên mất. Bên trong là một chiếc USB và một tờ giấy gấp gọn, nét chữ quen đến mức tay tôi run lên. Nếu có ngày mình không còn nhớ gì, hãy xem cái này. Là chữ của tôi. Tim tôi đập mạnh đến mức tai ù đi. Video mở ra. Màn hình rung nhẹ, góc quay nghiêng, như thể được ghi lại trong lúc tay run rẩy. Gương mặt tôi xuất hiện trong khung hình, nhợt nhạt, ánh mắt đỏ hoe nhưng tỉnh táo đến lạnh lẽo. Là tôi đây. Tôi trong video nói, nếu cô đang xem cái này, nghĩa là tôi đã đúng. Tôi nuốt khan. Tai nạn hôm đó không hoàn toàn là ngẫu nhiên. Tôi tiếp tục, có người theo dõi tôi từ trước. Tôi không chắc họ muốn giết tôi hay chỉ muốn tôi biến mất một thời gian. Màn hình rung mạnh hơn. Anh ấy biết. Tôi nói, anh ấy luôn biết. Tôi khựng lại. Trong đầu, ký ức bung ra như đập vỡ con đập cuối cùng. Một cuộc tranh cãi dữ dội. Tôi đứng trước cửa xe. Anh giữ tay tôi, giọng khàn, em không được ra ngoài lúc này. Tôi giật tay ra, anh không có quyền. Và rồi, ánh đèn pha chói lòa. Tôi tắt video khi cửa phòng ngủ mở ra. Anh đứng đó. Chỉ cần nhìn ánh mắt tôi, anh đã biết. Em nhớ rồi, anh nói. Không phải câu hỏi. Tôi đứng dậy, tay nắm chặt chiếc USB. Anh biết sẽ có tai nạn. Tôi nói, giọng rất bình tĩnh đến đáng sợ. Anh biết có người theo dõi em. Vậy mà anh vẫn để em ra ngoài. Không, anh đáp, anh không kịp giữ em lại. Tôi cười khẽ. Hay là anh nghĩ, nếu em quên hết, mọi thứ sẽ dễ hơn. Không khí đông cứng. Anh bước tới. Anh không muốn em bị thương. Anh nói, anh chỉ muốn em ở lại. Bằng cách để em quên mình là ai. Tôi ngẩng lên nhìn anh. Để em gọi anh là chồng, khi anh biết rõ em đã từng sợ anh đến mức nào. Ánh mắt anh dao động. Em cũng từng yêu anh nói, rất nhiều. Đúng, tôi gật đầu, và anh đã dùng điều đó để nhốt em. Tôi bước lùi lại. Anh đưa tay ra, nhưng dừng lại giữa không trung. Lần đầu tiên, anh do dự. Đêm đó, chúng tôi nằm cạnh nhau, không ôm, không chạm. Giữa chúng tôi là một khoảng trống lạnh lẽo, rõ ràng hơn bất cứ bức tường nào. Em sẽ đi, tôi nói, nhìn trần nhà, khi mọi thứ ổn định. Anh quay đầu nhìn tôi. Em sẽ không quay lại. Tôi im lặng. Một lúc sau, tôi nói, em không biết. Anh cười khẽ, tiếng cười khô khốc. Câu trả lời đó còn tàn nhẫn hơn nói thẳng là không. Tôi quay sang nhìn anh. Vậy anh muốn em nói dối à? Anh không đáp, chỉ nhắm mắt lại. Nhưng bàn tay anh, đặt bên cạnh tôi, run rất nhẹ. Sáng hôm sau, tôi thức dậy một mình. Bên cạnh là tờ giấy. Anh sẽ giải quyết mọi thứ phía sau. Lần này, anh không giữ em lại. Nếu em còn quay đầu, hãy là vì em muốn. Tôi ngồi rất lâu. Trong đầu, ký ức đã trở lại hoàn chỉnh. Và lần này, tôi không biết mình nên đau vì quá khứ hay vì hiện tại. Tôi rời đi 3 tháng, không lời từ biệt, không ngoái đầu. Thành phố khác, căn hộ nhỏ, cuộc sống yên tĩnh đến mức đôi khi tôi tưởng mình đang trốn trong một cái kén. Tôi đi làm, về nhà, ăn uống đúng giờ,
ngủ một mình trên chiếc giường vừa đủ cho một người. Không còn hơi ấm quen thuộc, không còn ánh mắt luôn dõi theo. Và kỳ lạ thay, tôi nhớ điều đó. Ký ức trở về rất chậm, nhưng lần này không đau đầu. Nó giống như từng trang sách được lật lại, không bỏ sót một dòng nào. Tôi nhớ lần đầu gặp anh. Nhớ cách anh yêu quá sâu. Nhớ cả khoảnh khắc tôi sợ hãi vì nhận ra nếu tiếp tục ở bên anh, tôi sẽ không còn là chính mình. Và tôi cũng nhớ mình đã từng quay đầu lại bao nhiêu lần. Chúng tôi gặp lại nhau trong một buổi tối mưa. Thật kitsch, nhưng đời vốn không sáng tạo. Tôi bước ra khỏi tòa nhà thì nhìn thấy anh đứng dưới mái hiên đối diện, áo khoác sẫm màu, dáng người cao gầy hơn trước, gương mặt không đổi, chỉ là ánh mắt đã bớt sắc. Anh không bước tới, chỉ nhìn tôi. Như thể đang chờ tôi quyết định khoảng cách này còn tồn tại hay không. Tôi bước qua đường. Anh giải quyết xong rồi à? Tôi hỏi. Ừ, anh đáp, không còn ai theo dõi em nữa. Còn anh? Tôi nhìn thẳng vào mắt anh còn theo dõi em không? Khóe môi anh cong lên rất nhẹ. Không, anh nói, anh không dám. Một câu nói khiến ngực tôi thắt lại. Chúng tôi ngồi trong quán cà phê nhỏ, ánh đèn vàng ấm, không khí tĩnh lặng. Em nhớ hết rồi, tôi nói, cả những lúc tốt lẫn lúc xấu. Anh gật đầu, anh biết. Anh không hỏi sao. Không, anh đáp, anh sợ câu trả lời. Tôi bật cười khẽ. Anh vẫn vậy, tôi nói, luôn yêu theo cách khiến người khác không thở nổi. Anh nhìn tôi rất lâu. Còn em, anh nói chậm rãi, luôn rời đi khi bắt đầu yêu thật. Lời nói không trách móc, chỉ là sự thật. Tôi đặt tay lên bàn, gần tay anh nhưng không chạm. Anh có hối hận không? Tôi hỏi, vì đã giữ em lại khi em không còn nhớ gì. Anh không né tránh. Có, anh nói, nhưng nếu quay lại, anh vẫn sẽ làm vậy. Tôi nhắm mắt, tim tôi đập mạnh, quen thuộc như chưa từng rời xa. Khi mưa tạnh, chúng tôi đứng trước cửa quán. Khoảng cách giữa hai người chỉ một bước chân. Gần đến mức tôi có thể ngửi thấy mùi quen thuộc ấy, nhưng lần này không ai vượt qua. Nếu em quay lại, tôi nói, sẽ không có mất trí nhớ, không có giả vờ, không có nhốt nhau trong cái tên hôn nhân. Anh nhìn tôi, anh biết. Và nếu em rời đi tiếp, tôi hỏi. Anh khẽ cười. Anh sẽ học cách sống mà không giữ em lại. Tôi bước tới, ôm anh, chỉ ôm, không hơn. Cánh tay anh vòng lại rất chậm, rất cẩn thận, như thể chỉ cần siết mạnh hơn một chút, tôi sẽ tan biến. Em vẫn còn yêu anh, tôi nói khẽ, chỉ là em không muốn yêu theo cách cũ nữa. Hơi thở anh run lên. Anh cũng vậy. Tôi không quay lại ngay. Sau buổi tối mưa đó, tôi trở về căn hộ nhỏ của mình, tiếp tục sống cuộc sống đã quen trong 3 tháng qua. Sáng đi làm, tối về nhà, cuối tuần đọc sách, nấu ăn cho một người. Nhưng có một điều đã khác. Tôi không còn trốn tránh ký ức nữa. Mỗi khi nhớ đến anh, tôi không chỉ nhớ những ngày bị bao bọc đến ngạt thở, mà còn nhớ cả những đêm anh thức trắng khi tôi sốt, những lần anh đứng sau lưng tôi, không chạm vào, chỉ để chắc rằng tôi vẫn ở đó. Tình yêu của anh chưa từng giả. Chỉ là cách anh yêu khiến người ta không còn chỗ để thở. Một buổi chiều, tôi nhận được tin nhắn. Anh ở dưới nhà, nếu em không muốn gặp, anh sẽ đi. Không có thêm lời nào. Tôi đứng rất lâu trước cửa sổ. Rồi tôi cầm áo khoác, đi xuống. Anh đứng dưới tán cây, ánh nắng chiều nghiêng nghiêng phủ lên vai. Khi thấy tôi, anh không bước tới, chỉ đứng yên, như thể sợ chỉ cần tiến thêm một bước, mọi thứ sẽ sụp đổ. Em đến rồi, anh nói. Ừ, giữa chúng tôi là một khoảng trống nhỏ, không còn quen thuộc để tùy tiện lấp đầy. Anh không đến để kéo em về, anh nói. Anh chỉ muốn hỏi một câu. Tôi nhìn anh, hỏi đi, nếu bây giờ anh không còn là người kiểm soát, không còn là kẻ lấy mất lựa chọn của em. Anh nói rất chậm, anh chỉ là một người đàn ông yêu em, nhưng biết lùi lại, em có cho anh một cơ hội không? Không phải lời cầu xin, là đặt quyền quyết định vào tay tôi. Tôi hít sâu. Anh có chịu được không? Tôi hỏi, nếu em rời đi thêm một lần nữa. Anh cười rất nhẹ. Không, anh đáp, nhưng anh sẽ không giữ em lại. Câu trả lời khiến mắt tôi cay lên. Chúng tôi đi bộ rất lâu, không nắm tay, không chạm. Chỉ đi cạnh nhau, như hai người đang học lại cách tồn tại trong cùng một không gian. Trước kia, tôi nói, em luôn sợ rằng nếu ở cạnh anh, em sẽ biến mất. Anh gật đầu, anh biết. Còn bây giờ, tôi dừng lại, quay sang nhìn anh. Em sợ rằng nếu không thử lại, em sẽ hối hận. Anh nhìn tôi, ánh mắt lần này không còn ép buộc, không còn nắm chặt. Chỉ là chờ đợi. Tôi bước tới, chủ động nắm lấy tay anh. Bàn tay ấy khẽ run.
nhưng không siết lại. Chúng ta thử lại, tôi nói, nhưng không phải với danh nghĩa vợ chồng, không sống chung hay, không kiểm soát. Anh gật đầu. Anh nghe em. Và nếu có ngày em nói dừng, tôi tiếp, anh phải để em đi. Anh nhìn rất lâu, rồi đáp, anh hứa, tối đó, tôi không ở lại. Tôi quay về căn hộ của mình. Anh đứng dưới nhà, nhìn theo cho đến khi đèn phòng tôi sáng lên, rồi mới rời đi. Không có cái ôm nào níu kéo. Không có lời hứa quá đà. Chỉ có một điều rất rõ ràng. Lần này, chúng tôi không yêu nhau bằng sự thiếu thốn, mà bằng sự tỉnh táo. Một tháng sau, tôi dọn một ngăn tủ trống trong nhà. Không phải cho anh, mà cho khả năng, một ngày nào đó. Tôi nhìn chiếc USB cũ đặt trong ngăn kéo, rồi đóng lại. Ký ức đã đủ rồi. Phần còn lại, tôi muốn tự mình viết tiếp. Và nếu anh còn ở đó, đi chậm hơn tôi một bước, không nắm tay nhưng cũng không rời đi, thì có lẽ chúng tôi sẽ không cần mất trí nhớ thêm một lần nào nữa để học cách yêu cho đúng.